10 đếm. Ai mà biết được cày bao nhiêu? Run. Chết cha bây giờ. Chứ phải tôi đấm cho mấy nhát rồi. What? Cái gì vậy bà nội? Cái gì vậy? Cái nịt. Còn đúng cái nịt thôi. Trời ơi, cứu tôi, trời ơi, chết tôi, trời ơi. Trời ghê chưa? Ghê chưa? Không bé ơi. Nó giống như chiếc lốp xe này này. Hơi non. Hào Án. Hả? Khoan, dừng khoảng chừng là 2 giây. Mày không thoát được đâu con trai. Tôi bi không tình yêu. One eternity later. Target neutralized. Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhá. NANI? お前はもう死んでいる。NANI? Nói thế thì chịu rồi chứ, biết sao giờ. Rồi, mày xong rồi. Rồi, tới công chuyện này. Sao mà đỡ được? Dạ. Sao mà đỡ được? Sao mày ngu thế hả? Thôi, mày đừng có bốc phát. Mày đừng có mồm điêu đi. Thôi ông im mẹ mồm đi. Toàn thật rồi vui em mà. Meanwhile. Trời đất ơi, tự nhiên cái tôi tỉnh lại đèn luôn. Tự nhiên tôi hết hồn rồi. A few moments later. Xin vĩnh biệt cụ. Chỉ ra mày chọn cái chết. Ôi bạn ơi. Ui, sợ quá, phải ban nó thôi. Sợ quá. Đó là những biểu hiện của sự lươn lẹo. Đồ ngu, đồ ăn hại. Ảo thật đấy. Ôi trời ơi. Ủa? Gì vậy?